Hello anh em, mình là Nas đây. Và hôm nay chúng ta vẫn sẽ quay lại với God of War. Tuy nhiên, ngôi sao sáng nhất của video này không phải là anh Chọc nữa, mà là về một nhân vật khác. Một nhân vật trải qua quá nhiều chiến đấu, một nhân vật nhuốm máu của hàng hà sa số sinh vật, một nhân vật mang sức mạnh tiềm ẩn khó mà đo lường được. Nhân vật này đóng vai trò then chốt với anh Chọc và cả series God of War sau này. Và đấy chính là cậu nhóc con Atreus, hay Kratos gọi thân thuộc là Boy. If I want your opinion, boy. Boy, read this. Boy, what's that say? Only time you want to talk to me is when you need Do to. you want to tell me something? Maximum dự đoán là khả năng cao nhóc Boy sẽ là nhân vật chính của phần game God of War Ragnarok sắp tới. Nguyên nhân xuất phát từ việc cậu đã biết được thân phận thực sự của mình là ai. Hôm nay, Maximum sẽ phân tích và dự đoán những khả năng có thể xảy ra về sức mạnh của Atreus, cũng như những nhân tố thúc đẩy sự thức tỉnh sức mạnh. Và đặc biệt là món đồ chơi hạng nặng mà Atreus sẽ có được khi trưởng thành. Như chúng ta đã biết, Atreus đã thể hiện được khía cạnh Sparta máu chiến như Hot Boy mạnh còn khi một lần cậu vô tình kích hoạt Ray of Sparta của mình. Cũng vì đó mà ông bố già của nhóc phải ngầm quả đắng làm thân lại với cặp Place of Chaos để xuống Helheim lấy nguyên liệu cho phương thuốc chữa bệnh cho cậu. Điều này đưa chúng ta đến với giả thuyết đầu tiên rằng có khả năng cao khi Atreus trưởng thành, cậu sẽ thuần thục được cặp song đao của cha mình. Và đó sẽ là vũ khí chính của cậu để gây nên sự kiện Ragnarok xóa sạch toàn bộ các thần Bắc Âu. Tuy nhiên, để tận dụng được hết khả năng sức mạnh thì Atreus sẽ phải làm quen với sức mạnh của mình. Và việc này nằm ở quyết định của Kratos có dạy cho cậu cách kiểm soát 100% sức mạnh hay không, hoặc Athena sẽ làm thay. Cuối game God of War phần 3, Athena vẫn còn tồn tại dưới dạng linh hồn và vẫn một bám theo anh Chọc, không khác gì một hóa bám theo tôi trong suốt thời học sinh vậy. Điều đã xảy ra thêm lần nữa khi anh Chọc quay về nhà và lấy cặp Place of Chaos ra. Mấy lời kích động như hồi anh Chọc còn trẻ của Athena không có mấy tác dụng vì Kratos không còn là Kratos của ngày xưa. Nhưng khả năng cao là Athena đã chuyển sự chú ý sang cậu bé Atreus, một vị á thần mang trong mình một nửa dòng máu của thần chiến tranh Hy Lạp, cháu thần sẫm Zeus, và một nửa dòng máu còn lại tộc khổng lồ băng. Còn ông cháu cha từ trong gen kiểu đó thì không thể nào qua được con mắt săn anh hùng của Athena. Kratos chắc chắn đã để tâm đến điều này và chỉ có tin dạy nhóc Boy cách tự vệ chứ không phải cách chiến đấu như những gì một Sparta thực thụ phải học. Bởi một khi Atreus mà bộc lộ sức mạnh thực sự của mình từ còn nhỏ thì không thoát khỏi vòng radar của Athena đâu. Vì vậy, nếu như Atreus có một ngày động chạm đến Play of Chaos, Athena sẽ xuất hiện chỉ dẫn cô bé toàn cách mở khóa toàn bộ tiềm năng của một á thần Hy Lạp chân chính, chứ không giấu nghề như cha nhóc từng làm. Nhưng đây chỉ mới là một nửa của Atreus, bởi quan trọng hơn, cậu còn một nửa phần còn lại là tộc khổng lồ băng. Atreus là tên mà anh Chọc thường gọi cậu, còn tên cúng cơm của cậu là Loki. Và vì Kratos không thích cái tên đó nên mãi cuối hành trình cậu nhóc mới biết được điều này. Theo thần thoại Bắc Âu, Loki là người đã gây nên sự kiện Ragnarok cùng với ba đứa con của mình là con sói Fenrir, con rắn Jormungandr và nữ thần chết Hel. Sự ra đời của ba đứa con là sự kiện đầu tiên trong ba sự kiện dẫn đến Ragnarok. Theo sau đó là cái chết của thần Balder và ba mùa đông lạnh lẽo nối tiếp nhau. Trong phần God of War 4, thứ tự của các sự kiện có thay đổi khi thần Balder đã chết dưới tay của anh Chọc xảy ra đầu tiên. Ba mùa đông lạnh lẽo đã xảy ra ở cuối game. Còn ba nhân vật kia chỉ mới xuất hiện con rắn Jormungandr ở cầu Bifrost. Vậy là còn thiếu con sói Fenrir, nữ thần chết heo và quan trọng nhất là nóc nhà của Loki, người đóng vai trò khá quan trọng trong thần thoại. Theo như tựa game đã tiết lộ, tộc khổng lồ băng đã tuyệt diệt không còn một ai sống sót và mẹ của Atreus là người cuối cùng của tộc. Với việc sao nấu lại nguyên tác thần thoại cho phù hợp với nội dung game, giả thuyết của mình nghĩ là do heo là tộc nhân tộc khổng lồ băng còn sống sót nhưng đã bị Odin bí mật bắt đi lúc còn nhỏ để ứng phó với lời sấm về Ragnarok, giống như chuyện đã xảy ra với em trai Deimos của Kratos khi thần Zeus muốn ngăn chặn vòng lập còn giết cha. Atreus sẽ gặp được heo dưới Helheim trong một sự kiện nào đó, và khi đấy Atreus sẽ được heo chỉ dẫn sử dụng sức mạnh của dòng máu khổng lồ băng trong người mình. Điều này sẽ ra được vì heo là người thống trị địa ngục. Cô sẽ gặp được linh hồn của các cao tầng tộc của mình và được họ hướng dẫn sử dụng sức mạnh. Hoặc trong thời gian bị bắt nhốt, cô mày mò khai phá được sức mạnh trong dòng máu như mấy cái anime chuyển sinh. Heo sẽ chỉ dẫn cho Atreus và có thể cậu sẽ học được cách biến hình như Loki trong Avengers liên tục đổi hình biến dạng. Trong game, đã có một lần Atreus hỏi anh Chọc liệu cậu có thể biến hình được hay không. You sure I can't turn into a wolf? You are welcome to surprise me.
Một chi tiết có thể xảy ra nữa là heo mang trong mình tên thật là Angbada, tên của vợ Loki trong thần thoại. Cũng giống như Atreus là cái tên bao bọc cho danh tính Loki của mình. Rất có thể heo lấy tên này vì muốn mang lại địa ngục cho các thần Bắc Âu, thể hiện ý muốn trả thù của mình. Còn về phía con sói Fenrir, ở bản gốc thì đây là kết quả của một đêm miệt mài tập thể dục giữa Loki và vợ của mình. Oh yeah. Sau đó bị Odin bắt đi và nhốt bằng các sợi xích không thể phá vỡ, được làm bằng một mớ nguyên liệu ối giời ơi luôn. Nhưng mà rồi nó cũng phá ra được mà thôi. Mình đoán là Fenrir cũng chung số phận như heo, nhưng mà nhỏ nòi hơn nhiều. Cậu có khả năng biến hình và mạnh nhất khi ở dạng sói, đồng thời khác heo là bộc lộ tiềm năng từ khi còn nhỏ. Do đó Odin mới nhốt cậu theo cách cực đoan như vậy. Nhưng rồi theo thời gian, sức mạnh của cậu tăng lên theo cấp độ số nhân, y như em trai Deimos của anh Trọc. Tuy nhiên, độ máu chó thì cao hơn nhiều, vì theo thần thoại, Fenrir đã cắn đứt tay thần dũng cảm Tyr, vị thần Bắc Âu duy nhất dám canh giữ nó, và sau này xử đẹp luôn cả Odin. Các thần trói Fenrir ở đảo Laevi trên hồ Amvasnir, và việc Atreus đến đây giải cứu Fenrir có thể là do sự chỉ dẫn của heo, bởi vì kho thông tin từ các linh hồn của heo nhiều như tin đồn từ các bà hàng xóm, bí mật nào cũng biết, và như thế cũng tạo ra mối liên kết giữa ba nhân vật lại với nhau. Đó là về những người hỗ trợ Atreus trên con đường quét dọn Bắc Âu. Còn về sức mạnh bản thân cậu, phải như thế nào để làm chùm đội hình khủng bố này? Atreus có Ray of Spada giống bố, thế thì khá chắc rằng cậu sẽ có khả năng điều khiển bằng giống hệt như mẹ. Bố Trọc nói mẹ cậu chiến đấu rất đẹp, còn Mybir nói mẹ cậu là chiến binh khổng lồ bằng đỉnh nhất mà Thor đòi solo Yasuo. Như đây đủ để nói lên khả năng sử dụng bằng tuyệt vời của mẹ Faye, và Atreus cũng thừa hưởng được khả năng đó. Nhà có điều kiện có khác, vừa có lửa bút sức mạnh lại còn xài được bằng. Atreus đúng là ngoại lệ với lời dạy của thầy Huấn. Ôi trời ơi, Sức mạnh năng lực nhiều đó thôi, đủ khiến khá thần Bắc Âu phải ăn đầu búa, ăn cước rồi. Còn về sức mạnh chiến đấu, điều này không phải bàn cãi. Có ông bố là cựu đại tướng Sparta, kim cựu thần chiến tranh của Hy Lạp. Anh Chọc chắc chắn sẽ huấn luyện cho Atreus thành một chiến binh siêu hạng, sử dụng được mọi loại vũ khí. Atreus chắc kèo cũng nhìn quen các kiểu dứt điểm kẻ thù của anh Chọc, không khác gì mấy đòn Fatality của Mortal Kombat. Có lẽ cậu sẽ sáng tạo ra nhiều kiểu mới, khỏi đụng hàng với ông bố siêu ngầu lòi. Quan trọng nhất là liệu Atreus có khả năng biến hình hay không, bởi điều đó sẽ mở ra nhiều khả năng cho cậu hơn. Giả làm lính, biến thành con vật như ông nội Zeus, thậm chí cậu có thể giả làm chồng các nữ thần, và rồi thu thập các thông tin rồi sẵn đánh dấu lãnh thổ bằng triệu tinh binh. Việc Atreus có khả năng biến hình hay không sẽ mở ra một làn gió mới cho dòng game God of War, và Maximum cũng đang trông chờ vào điều ấy dưới bàn tay của các nhà phát triển. Số vũ khí sau này được Atreus sử dụng cũng là một giả thuyết hấp dẫn nhiều anh em. Khá chắc là cậu vẫn sẽ sử dụng cây cung được mẹ để lại mà cậu đã rất thân thuộc trong phần 4, bởi một hình ảnh liếc ra cho thấy dây đeo cung của cậu vẫn có. Cây rìu của bố Trọc cậu cũng có thể xài đến. Tuy nhiên đánh với lũ lính lát thì nhiêu đó khá ổn, chứ để diệt cái thần Bắc Âu như đó chưa đủ. Cả Blaze of Chaos có được cậu sử dụng hay không còn là một ẩn số, vì nó đã dính liền với anh Trọc từ xưa đến giờ. Và liệu nó có chấp nhận cậu và anh Trọc có để cậu sử dụng hay không là một câu hỏi lớn. Nhưng mình nghĩ anh Trọc sẽ nói không, nhưng tình thể sẽ nói có, bởi vì cặp đao này đã từng tiêu diệt khá nhiều vị thần mạnh đủ để Zeus phải dè chân lúc trước. Và ở phần 4 chúng đã được nâng cấp lên nhờ đôi tay của cặp anh em thợ rèn tộc Dwarf. Ngoài ra còn một món vũ khí vô cùng mạnh mẽ mà anh Trọc đã bỏ rơi, đó chính là thanh Blaze of Olympus. Đúng vậy, các bạn không nghe nhầm đâu, chính là thanh kiếm đã bắn một được hai cả Zeus lẫn Gaia ngay trước, từng giúp anh Trọc chấm hết cả cõi Hy Lạp. Ở phần 3, ngay đoạn cutscene, khi anh Trọc biến mất cùng vũng máu, thanh Blaze of Olympus vẫn còn nguyên nhưng không còn phát sáng nữa. Nó có thể đã dùng hết sức mạnh khi tiêu diệt hai thần tối cao Zeus và Gaia, và phân tán niềm hy vọng khi anh Trọc tự sát. Nhưng nó vẫn là một vũ khí tối thượng vì được đích thân Zeus tạo ra. Chỉ cần tìm đúng nguyên liệu thì việc khôi phục lại sức mạnh của thanh kiếm là hoàn toàn có thể. Atreus mà tìm được thanh kiếm, cậu chắc chắn sẽ tìm đến cặp thợ rèn đỉnh nhất Bắc Âu, vốn là có mối quan hệ rất tốt với cậu từ phần 4. Và cộng thêm ham muốn rèn đồ, thì khi thấy thanh Blaze of Olympus trông có vẻ còn mơ lem hơn Ngọc Trinh, thì kiểu gì bộ đôi huynh đệ đó sẽ chảy nước miếng và tình nguyện nâng niu nó lên cấp bậc khủng bố hơn xưa, giúp Atreus ngang kèo được với Odin. Odin nổi tiếng có lưỡi giáo Gungnir chỉ mình Odin sử dụng được, thế nên việc Atreus có được thành Blaze of Olympus sẽ tạo được thế cân bằng. Khi đó cộng thêm sức mạnh và sức trẻ của mình thì Atreus mới thắng được vua của các thần Bắc Âu.
Anh chọc đã nhận được nhiều sự trợ giúp từ các thần để diệt toàn bộ Hy Lạp. Thì với những hỗ trợ mà Archias đã và có thể nhận được, việc xảy ra Ragnarok do Archias gây nên hoàn toàn có đủ cơ sở để diễn ra. Nói gì thì nói, tất cả những gì vừa kể đến đều chỉ là suy đoán của mình mà thôi. Vì nhà phát hành Santa Monica chỉ mới đưa ra một trailer biểu tượng chiến tranh Bắc Âu và dòng chữ Ragnarok is coming. Thế nên, mọi thứ về phần tiếp theo vẫn còn là một ẩn số. Còn các anh em thì sao? Anh em có những suy nghĩ như thế nào về sự kiện kế tiếp trong God of War? Hãy để lại dưới phần bình luận suy nghĩ và giả thuyết của anh em. Nếu thích video này, hãy để lại một like và subscribe cho Maximin nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo.